là 46, trong đó có 14 binh sĩ. Chính phủ Campuchia chưa công bố chi tiết về thương vong hay sơ tán dân thường. Phát ngôn viên chính quyền tỉnh Andar Minchi, Campuchia Mít Vặt Dày cho biết, có một dân thường thiệt mạng và 5 người bị thương. Khoảng 1.500 hộ dân trên địa bàn đã được sơ tán. Trong khi đó cùng ngày, người phát ngôn của Bộ Quốc phòng Campuchia, bà Malisokiata đã bác bỏ thông tin Thái Lan đã kiểm soát đền Berjatvihi và chùa Kisika, Kijisi và Giấc Bà, gọi đây là thông tin sai lệch và thiếu chuyên nghiệp mà tờ Donation của Thái Lan đăng tải, đồng thời khẳng định các địa điểm trên hoàn toàn vẫn do lực lượng Campuchia kiểm soát. Khu vực quanh đền Berjatvihi ở núi Đẳng Rách, miền Bắc Campuchia, giáp với Đông Bắc Thái Lan. Trong bối cảnh xung đột giữa Thái Lan và Campuchia đang ngày càng leo thang, ngày 24 tháng 7, cả Liên Hợp Quốc, Mỹ và các quốc gia thành viên ASEAN đều lên tiếng kêu gọi hai nước láng giềng Đông Nam Á giải quyết căng thẳng leo thang thông qua đối thoại. Dẫn phát biểu họp báo của ông Phan Hàn Hóc, Phó phát ngôn viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, nêu rõ Tổng thư ký Guterres đang theo sát các thông tin liên quan đến tình trạng căng thẳng ở khu vực biên giới giữa Thái Lan và Campuchia. Người đứng đầu Liên Hợp Quốc kêu gọi hai bên thể hiện kiềm chế tối đa và giải quyết mọi vấn đề thông qua đối thoại trên tinh thần láng giềng hữu nghị, nhằm tìm kiếm giải pháp lâu dài cho vấn đề tranh chấp. Cùng ngày, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Tommy Pickett ra tuyên bố cho biết, Washington kêu gọi chấm dứt ngay các hành động đối đầu, bảo vệ dân thường và giải quyết các bất đồng thông qua biện pháp hòa bình. Trước tình hình căng thẳng tại khu vực biên giới Thái Lan và Campuchia, hai nước thành viên của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam ASEAN là Malaysia và Lào cũng đã bày tỏ quan ngại sâu sắc, đồng thời kêu gọi hai bên tới giải quyết hòa bình các vấn đề mới nảy sinh thông qua đối thoại. Với vai trò là Chủ tịch luân phiên ASEAN năm nay, Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim đã có cuộc trao đổi với Thủ tướng Campuchia Han Manet và quyền Thủ tướng Thái Lan Phumtham Wechayachai vào tối ngày 24 tháng 7 theo trang mạng Cambodian. Trong các cuộc trao đổi, ông Ibrahim đã trực tiếp kêu gọi hai nhà lãnh đạo ra lệnh ngừng bắn ngay lập tức để ngăn chặn các hành động đối đầu tiếp theo, để tạo không gian cho đối thoại hòa bình và giải pháp ngoại giao. Ông Anwar hoan nghênh những tín hiệu tích cực và thiện chí từ cả Bangkok và Phở Lap trong việc xem xét tiến trình này. Chủ tịch ASEAN nhấn mạnh Malaysia sẵn sàng và tạo điều kiện thuận lợi cho tiến trình này trên tinh thần đoàn kết và trách nhiệm chung của ASEAN. Tôi tin tưởng chắc chắn rằng sức mạnh của ASEAN nằm ở sự đoàn kết và hòa bình phải luôn là lựa chọn chung và kiên định của chúng ta. Cũng trong ngày 24 tháng 7, Bộ Ngoại giao Nga đã bày tỏ quan ngại sâu sắc trước tình trạng leo thang xung đột vũ trang giữa Thái Lan và Campuchia. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Mikhail Zakharov tuyên bố phía Nga bày tỏ lo ngại về sự leo thang của cuộc xung đột và kêu gọi các bên liên quan kiềm chế, thiết lập đối thoại nhằm giải quyết các khác biệt Thái Lan-Campuchia bằng biện pháp hòa bình. Bà Zakharov cho rằng điều quan trọng là các quốc gia phải tìm kiếm giải pháp hòa giải trên tinh thần đoàn kết và thống nhất những giá trị vốn có của ASEAN. Đại sứ quán Nga tại Thái Lan đã khuyến cáo công dân nước này tránh tới khu vực giáp ranh với Campuchia cho đến khi tình hình lắng dịu. Ngày 24 tháng 7, Nation Thái Lan đưa tin ông Etapan Chajoun Sanso, người đứng đầu Cục Công viên Quốc gia Thái Lan, đã chỉ đạo toàn bộ nhân viên rời khỏi các khu vực có liên quan lý do an toàn sau khi căng thẳng biên giới Thái Lan chia lâu thang. Do đó, quân đội Thái Lan hiện có thể sử dụng 6 công viên quốc gia và khu bảo tồn động vật hoang dã dọc biên giới. Campuchia Thái Lan làm hoạt động để lên kế hoạch tác chiến. Tại một số khu vực, các chuyên gia có chuyên môn cao của Cục Công viên Quốc gia Thái Lan sẽ ở lại để tư vấn về kỹ thuật tuần tra. Các cán bộ này từng thực hiện công tác tra hàng ngày theo hệ thống CMAT Patrol, vì vậy họ có đủ năng lực để hỗ trợ và đem lại những kinh nghiệm có giá trị. Bên cạnh đó, Cục Công viên Quốc gia Thái Lan cũng hỗ trợ quân đội ở các phương diện khác như tiếp tế hay chia sẻ dữ liệu về khu vực thủ phạm tuần tra ở phía ngược lại. Hãng thông tấn Ekber của Campuchia ngày 2 tháng 7, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Campuchia Malisokiata tuyên bố, lực lượng vũ trang Campuchia vẫn duy trì thế trong bối cảnh xung đột biên giới leo thang, bất chấp việc Thái Lan sử dụng vũ khí hạng nặng. Trong khi đó, lực lượng Campuchia hiện kiểm soát toàn đền Takerzabe và khu vực Mambe nằm trong lãnh thổ Campuchia, đồng thời tiếp tục duy trì lực lượng tại quần thể đền. Tam dân Tâm Basu Chiter khẳng định, tất cả các hoạt động quân sự của Campuchia sáng ngày 24 tháng 7 đều là hành động tự vệ. Động độ vũ trang đã nổ ra giữa quân đội Thái Lan và Campuchia. Vào sáng ngày 24 tháng 7, Campuchia đã phóng rocket và pháo vào Thái Lan, còn Bangkok đã điều động tiêm kích F-16 tiến hành không kích. Bộ Y tế Thái Lan cho biết, một binh sĩ và ít nhất 11 dân thường đã thiệt mạng trong vụ tấn công cắt gần một trạm xăng ở tỉnh Sisoket. Phía Campuchia hiện chưa báo cáo trường hợp thương vong nào. Ngày 24 tháng 7, quân đội Thái Lan đã đăng video nước này sử dụng thiết bị bay không người lái US để tập kích kho vũ khí của quân đội Campuchia tại khu vực Phumacua gần biên giới hai nước. Trong video, US Thái Lan xuất phát rồi thả đạn vào một số mục tiêu có vẻ ngoài giống công sự và nhà kho, dẫn đến những vụ cháy nổ. Phi cơ ở cuối video đột ngột bốc cháy và rơi xuống đất khi ở trên vị trí được cho là của quân đội Campuchia. Bộ Quốc phòng Campuchia chưa bình luận về video. Truyền thông Thái Lan cho biết một số năm nước này bay quá thấp và đã bị phá hủy, trong đó chiếc trong video bị bắn trúng vào khối pin điện.
Đây là mẫu UF nội địa do Thái Lan tự sản xuất và có khả năng mang nhiều loại đạn, trong đó có đạn cối và thuốc nổ tự chế. Căng thẳng Campuchia-Thái Lan leo thang từ sáng ngày 24 tháng 7 khi quân đội hai bên nổ súng tại biên giới, tố cáo đối phương tấn công trước và khẳng định bản thân chỉ tự vệ. Ngày 24 tháng 7, giao tranh đã nổ ra giữa Thái Lan và Campuchia. Sau thời gian dài căng thẳng, điều này đã tác động lớn đến cộng đồng Campuchia ở Thái Lan, với số lượng ước tính khoảng 1,5 triệu người, trong đó số lao động nhập cư là khoảng 500.000. Vài giờ sau khi đụng độ nổ ra, truyền thông Thái Lan ghi nhận trường hợp một người Campuchia làm việc tại tỉnh Santabuji đã bị người địa phương hành hung, gây ra nỗi lo lắng về an ninh an toàn của cộng đồng này. Thủ tướng Campuchia Hun Manet cũng đăng thông điệp trên Facebook kêu gọi người dân Campuchia đang sinh sống, học tập, làm việc tại Thái Lan quay về nước nếu họ phải chịu áp lực phân biệt đối xử khi hai quốc gia láng giềng nổ ra xung đột ở biên giới. Lao động Campuchia tên Bong Thong Tem, 24 tuổi, trên đường về nhà sau ca làm tại lò mổ thì bị một ông tô chặn đường. Hai thanh niên bước xuống xe và hỏi: "Anh là người Campuchia à?" Khi Thong Tem trả lời phải, hai người này lập tức lao vào hành hung rồi lái xe bỏ đi. Lực lượng cứu nạn được điều đến hiện trường. Thong Tem bị thương nhưng từ chối đến bệnh viện nên đội cứu nạn chỉ sơ cứu tại chỗ. Cuối ngày 24 tháng 7, trang Facebook của chính quyền quận Ujin Kamet, tỉnh Uban-Ratchathani, Thái Lan đã đăng tâm thư của một du học sinh Campuchia bày tỏ quan ngại sâu sắc về cuộc xung đột cũng như tương lai quan hệ hai nước. Du học sinh giấu tên giới thiệu: "Tôi là du học sinh từ Campuchia, sống và học tập tại Đại học Uban-Ratchathani gần 1 năm nay. Thực lòng mọi thứ ở đây đều tuyệt vời. Tôi cảm nhận được sự tốt bụng, hào sảng của người Thái. Mỗi ngày mọi người động viên, hỗ trợ bất cứ nơi nào tôi đến, giúp tôi học tiếng Thái, đón nhận văn hóa. Nhưng kể từ khi xung đột bùng phát, cảm xúc của tôi trở nên nặng nề. Tôi thấy buồn theo một cách chưa từng cảm thấy như vậy trước đây. Tôi lo lắng mỗi ngày về tương lai, về cách mọi người nhìn nhận mình và tôi bắt đầu tự hỏi liệu người Thái có ghét bỏ chỉ vì mình là người Campuchia không?" Sinh viên gốc Campuchia nói, việc phải suy nghĩ vậy khiến anh đau lòng do bản thân không coi Thái Lan chỉ là một đất nước xa lạ mà như quê hương thứ hai của mình. Từ ngày đầu tiên, anh bày tỏ: "Tôi chưa bao giờ có ý đồ xấu hay có mục đích nào khác ngoài mong muốn sống, học hỏi, tôn trọng mọi thứ thuộc về Thái Lan. Giờ đây khi tình hình căng thẳng, tôi cảm thấy mình là một người Campuchia đơn độc, nhưng bất chấp nỗi sợ và nỗi lo bất định, tôi vẫn tin vào hòa bình, vào lòng tốt của con người. Tôi hy vọng bằng cả trái tim rằng hai bên sẽ chọn đối thoại thay vì tiếp tục xung đột." Lá thư của du học sinh Campuchia lan truyền trên mạng xã hội phản ánh tác động người dân phải gánh chịu khi kẹt giữa hai quốc gia. Trong giai đoạn căng thẳng, nhiều người đã bày tỏ cảm thông với du học sinh, bình luận rằng anh vẫn an toàn và được chào đón ở Thái Lan. Về phần mình, dù bị hành hung, Thong Tem khẳng định luôn yêu quý đất nước, người Thái Lan và đến đây làm việc lương thiện. Trên mạng xã hội, nhiều người Thái Lan đã thể hiện nỗi phẫn nộ về vụ hành hung những lao động nhập người Campuchia. Một người dùng mạng bình luận: "Hãy biết phân biệt, đừng vỡ đũa cả nắm và suy nghĩ hợp tình hợp lý. Hãy nghĩ đến những người Thái đang ở Campuchia." Tuy nhiên, Thong Tem cho biết sẽ trở về Campuchia do không còn cảm thấy an toàn và không dám tiếp tục ở lại Thái Lan khi tình hình tiếp tục diễn biến căng thẳng. Nhưng nếu quan hệ hai nước dịu đi trong tương lai, anh vẫn muốn quay lại Thái Lan làm việc. Căng thẳng tại biên giới Thái Lan-Campuchia, nơi vừa chứng kiến cuộc đồng độ quân sự nghiêm trọng nhất trong hơn 10 kỳ, có nguồn gốc sâu xa từ lịch sử. Thủ tướng Campuchia Viện dẫn hiệp ước Pháp năm 1904 và năm 1907. Giới quan sát cũng nhận định tranh chấp biên giới giữa Thái Lan và Campuchia hiện nay khơi nguồn từ bản đồ Campuchia được vẽ dưới thời Pháp thuộc. Campuchia đã sử dụng bản đồ này để đưa ra tuyên bố đối với một số khu vực biên giới, song Thái Lan phản đối vì cho rằng thông tin trên đó mơ hồ. Hai nước đã nỗ lực giải quyết tranh chấp trên biên giới hơn 800 km bằng biện pháp ngoại giao, song chưa triệt để. Tại các khu vực tranh chấp giữa hai nước, có nhiều tổ hợp đền thờ, nổi bật nhất là Bơ Dắt Va Hơ hơn 1.000 năm tuổi, nơi từng diễn ra những vụ đụng độ dữ dội nhất giữa Campuchia và Thái Lan. Tuy nhiên, xung đột lần này lại xoay quanh ngôi đền tên trong tiếng Khmer là Tam Yuan Thâm, tiếng Thái là Tam Yuan Thâm, cách border vì Hía khoảng 110 km. Công trình này nằm trên dãy đằng Grzib, được xây dựng dưới thời vua Ude Adit Gabaman Địa II, người cầm quyền năm 1050 đến 1066 và dành riêng để thờ thần Shiva trong đạo Hindu. Công trình này là một phần của quần thể đền lớn hơn với ít nhất 2 ngôi đền thờ cổ nằm trên con đường nối giữa Angkor, Campuchia và Phi Mái, Thái Lan. Campuchia tuyên bố chủ quyền đối với ngôi đền trên biên giới lịch sử từ thời đế quốc Khmer, song Thái Lan cho rằng công trình thuộc tỉnh Surin này Ba Oan Thom được đánh giá là một trong những ngôi đền nhất trong thời kỳ thịnh vượng của đế quốc Khmer. Công trình bị hư hại trong giai đoạn lực lượng Khmer kiểm soát khu vực vào những năm 1980-1990. Hoạt động tái thiết công trình đã bắt đầu từ nhiều năm trước, song gặp nhiều khó khăn và chưa hoàn tất. Trong đền có một liên ga là khối đá tự nhiên tượng trưng cho năng lực sáng tạo của thần Shiva, cùng tượng con bò thiêng Nandi quay mặt về hướng này. Ngoài ra, đền có hệ thống dẫn nước thánh tử liêm ra ngoài cho thấy công trình từng là nơi hành các nghi lễ quan trọng. Ba Oan Thom được xây dựng bằng đá ông và sa thạch, bố trí theo hình chữ nhật và quay mặt về hướng nam, hiếm gặp trong kiến trúc Khmer. Với các công trình thường quay về hướng đông, đền có các tòa nhà phụ và nơi nghỉ cho người hành hương, cho thấy công trình có chức năng đa dạng. Đền nằm trên đất Campuchia, nhưng một phần lối vào tắm Gan Tâm do Thái Lan quản lý. Trong tranh chấp biên giới quanh đền, Bơ Dắt vì do giữa Campuchia và Thái Lan 2008 đến 2013, đụng độ đã lan sang khu vực tắm Gan Tâm và lối vào đền bị đóng cửa. Căng thẳng vẫn ở mức cao trong thời gian dài sau đó, khiến khách thăm đền không được phép đi quá vài mét từ phía cổng chính đất Thái Lan.
Đường tới đền Ba Quan Tom từ phía Campuchia trở nên dễ dàng hơn từ năm 2010 nhờ các tuyến đường gần đó được mở hoặc nâng cấp, trong đó có một con đường dài 4 km đã được trải nhựa và khoảng 500 m đường bê tông dẫn lên với một số đoạn tường đối dốc. Căng thẳng giữa hai nước leo thang sau vụ đụng độ tháng 5 vừa qua khiến một lính Campuchia thiệt mạng. Sau đó, Thái Lan và Campuchia đã tổ chức nhiều cuộc hạ nhiệt căng thẳng. Ngày 16 tháng 7, quân đội hai nước đã đạt thỏa thuận 3 điểm về quản lý du lịch tại Ba. Theo thỏa thuận này, lực lượng Thái Lan và Campuchia chịu trách nhiệm xử lý từ nước mình, kiểm tra du khách trước khi cho phép họ vào tham quan, lập đội điều phối 7 người để giải quyết các vấn đề phát sinh mà không huy động thêm lực lượng để ngăn xung đột giữa hai bên. Ngày 23 tháng 7, trong một cuộc phỏng vấn, Tổng tư lệnh lực lượng vũ trang Ukraine và hiện là đại sứ tại Vương quốc Ali Sanushini cảnh báo xung đột giữa Ukraine có thể còn kéo dài thêm gần 10 niên nữa nếu không có sự thay đổi chiến lược rõ rệt từ phía Kiev. Ông nói nếu chúng ta cố gắng đạt được một lệnh ngừng bắn mà không củng cố năng lực phòng thủ trong tương lai, xung đột sẽ tiếp diễn trong nhiều năm nữa. Xung đột đã bắt đầu từ năm 2014 và có thể sẽ kết thúc vào năm 2034. Theo ông Zaluzny, năm 2024 đánh dấu một giai đoạn hoàn toàn mới và khác biệt trong cuộc chiến của Ukraine với Nga. Ông chỉ ra rằng Moscow đã thay đổi hoàn toàn chiến thuật từ các đợt tấn công trực diện sau một cuộc chiến tiêu hao hệ thống nhằm vào cả lực lượng quân sự lẫn dân sự của Ukraine. Ông phân tích, năm 2022 xe tăng dẫn đầu và bộ binh theo sau. Giờ đây vai trò giữa xe tăng và binh lính đã đảo ngược. Cựu Tổng tư lệnh lực lượng vũ trang Ukraine nhấn mạnh cần tái cấu trúc chiến lược phòng thủ cũng như chính sách huy động quân sự nếu không muốn để Nga khai thác những điểm yếu. Về nhân khẩu học và kinh tế, hồi tháng 5 vừa qua, ông Zaluzny từng nói rằng Ukraine hiện chỉ có thể duy trì một cuộc chiến với công nghệ cao và con đường duy nhất dẫn tới chiến thắng là phải phá hủy năng lực quân sự và kinh tế của Nga để khiến nước này không còn khả năng chiến dịch quân sự. Đệ sứ tại Vương quốc Anh Châu, hay tôi mong không ai trong căn phòng này vẫn còn hy vọng về một số loại phép dấu hiệu may mắn nào đó sẽ mang lại hòa bình cho Ukraine đem lại biên giới năm 1991 hoặc năm 2022 và sau đó là hạnh phúc lớn lao. Chúng ta chỉ có thể nói về cuộc đấu sinh tồn cao, sử dụng tối thiểu các biện pháp kinh tế nhằm đạt được lợi ích tối đa. Ukraine không có khả năng tiến hành một cuộc đấu nhân khẩu học và kinh tế. Chúng ta thậm chí không nên suy nghĩ tới điều đó. Theo ông Salushini, Nga sẽ tiếp tục chiến đấu chừng nào nước này còn đủ nguồn lực và nhân lực. Trong khi đó, Ukraine nên chuyển hướng nỗ lực giảm thiểu tồn bay về người thông qua các phương tiện công nghệ cao. Tối ngày 24 tháng 7, các báo cáo về sự cố đối với hệ thống Starlink đã bắt đầu lan truyền trên mạng xã hội, đặc biệt là tại các khu vực tiền tuyến ở Ukraine, nơi các thiết bị đầu cuối Starlink đóng vai trò sống còn đối với kết nối Internet. Quân nữ Ukraine xác nhận tình trạng gián đoạn trên kênh Telegram, chính thức cho biết các thiết bị đầu cuối Starlink đã ngừng hoạt động, khiến lực lượng ở tuyến đầu bị mất kết nối hoàn toàn. Theo Kiev Independent, một trong những người đầu tiên thông báo về sự cố là chỉ huy lực lượng hệ thống không người lái của Ukraine Zbrzody. Trong bài đăng trên mạng xã hội, ông viết, Starlink đã sập trên toàn chiến tuyến. Thông tin này nhanh chóng được chia sẻ rộng rãi và khiến dấy lên lo ngại về lực lượng Ukraine mất khả năng liên lạc và điều phối. Trong bối cảnh chiến sự đang diễn ra căng thẳng, nhà sáng lập CBC, tỷ phú Elon Musk đã lên tiếng xin lỗi về sự cố. Ông Musk viết trên mạng 10, dịch vụ sẽ được khôi phục trong thời gian ngắn. Xin lỗi vì sự cố ngắt kết nối. CBC sẽ khắc phục triệt để nguyên nhân gốc rễ để đảm bảo điều này không lặp lại. Trong một tuyên bố ngắn gọn, công ty CBC cũng thừa nhận Starlink hiện đang gặp sự cố mạng và chúng tôi đang tích cực triển khai giải pháp khắc phục. Với việc Ukraine phụ thuộc vào Starlink cả về quân sự và dân sự, đặc biệt là ở các vùng chiến sự cố này có thể gây ra những nghiêm trọng nếu kéo dài. Tuy nhiên, rạng sáng ngày 25 tháng 7, ông Tony xác nhận kết nối Starlink đã được khôi phục hoàn toàn chiến tuyến. Hàng trăm nghìn người dân Ukraine hiện phụ thuộc vào hệ thống vệ tinh Starlink vốn đã thay thế các mạng Internet. Mặt đất bị phá hủy do xung đột. Dịch vụ này đóng vai trò thiết yếu trong các bệnh viện, trường học, khu dân cư tại các vùng chiến sự. Và đặc biệt là với quân đội dọc toàn bộ chiến tuyến, Ukraine đang sử dụng hơn 40.000 thiết bị đầu cuối, đóng vai trò then chốt trong việc duy trì liên lạc cho cơ sở hạ tầng trọng yếu, cũng như hỗ trợ quân đội thực hiện các cuộc tấn công và điều phối tác chiến. Trong bối cảnh giao tranh vẫn đang tiếp diễn, Starlink được xem là một phần không thể thiếu trong hệ thống chỉ huy điều hành của lực lượng vũ trang Ukraine. Tháng 5 năm 2022, đã ngăn chặn một nhóm tác chiến cấp tiểu đoàn của Nga khi họ cố vượt sông Siversky Donetsk. Mặc dù lực lượng đã đạt được một số bước tiến trên chiến trường, các chiến thuật và công nghệ mới, khả năng vượt sông của họ vẫn chưa được cải thiện. Điều này dường như đã trở thành lỗ hổng, làm đình trệ nhiều chiến dịch lớn trong cuộc tấn mùa hè hiện tại. Đặc biệt, quân đội Nga liên tục gặp khó trong các nỗ lực gần đây nhằm vượt sông Dnipro và Asikin. Sông Dnipro, đặc biệt tại khu vực đổ ra Biển Đen gần Kherson, là trọng điểm chiến lược trong cuộc chiến này. Giai đoạn đầu xung đột, Nga kiểm soát cả hai bờ sông. Tháng 11 năm 2022, Ukraine giành lại bờ Tây trong cuộc phản công khỏi thành phố Kherson. Đến tháng 10 năm 2023, Ukraine vượt sông và thiết lập một đầu cầu ở bờ đông, sau đó rút lui vì không thể bám trụ được thêm. Từ đó đến nay, quân đội Nga liên tục tìm cách thiết lập lại chỗ đứng ở bờ Tây nhằm tái kiểm soát Kherson và khu vực xung quanh, nhưng vẫn chưa thành công.
Nếu không thể đưa được lớn hoặc xe thiết giáp vượt sông Nga sẽ không thể đạt được bước tiến đáng trên vững này. Tại tỉnh Kharkov, sông Asikin cũng trở thành tuyến phòng thủ quan trọng của Ukraine, đặc biệt trong việc bảo vệ và các hành lang hậu cần lân cận. Với Nga với sông Asikin sẽ giúp tiếp cận các mạng lưới đường giao thông và cho phép thực hiện các đòn đánh vào Kupiansk từ phía bắc và đông. Do đó kiểm soát tuyến sông này là điều kiện tiên quyết cho bất kỳ bước tiến nào của Nga tại khu vực. Nỗ lực vượt sông của Nga bắt đầu từ cuối tháng 12 năm 2024 với các cuộc tấn công gần Thibikna, Novomlysivka và Topoli, tuy nhiên đều bất thành. Đầu tháng 3 năm 2025, Nga thử nghiệm đó là dùng mới xác định vị trí phòng thủ của Ukraine và điều phối hỏa lực hỗ trợ cho bộ binh vượt sông. Tuy nhiên, chiến dịch này vẫn chưa thành công khi Ukraine triển khai hiệu quả các hệ thống chống UAV. Trong đợt tấn công mùa hè hiện tại, Nga tăng cường hoạt động phía tây sông Asikin, tập trung vào khu vực giữa Kupiansk và Tverozhina. Đến giữa tháng trước, các đoạn video định vị cho thấy Nga đã thiết lập được một đầu cầu gần cơ giặt NPC, nhưng không thể dùng vị trí này để đưa khí tài nặng qua sông. Vào giữa tháng này, Nga cố dựng cầu phao vượt sông Asikin nhưng bất thành. Dù một số binh sĩ Nga đã vượt sông thành công, việc không thể vận chuyển xe thiết giáp đã hạn chế nghiêm trọng khả năng tấn công và khiến Nga không thể đạt được đột phá chiến dịch ở vùng Đông Bắc. Tấn công qua sông dù bằng cầu hay phao là một trong những hình thức tác chiến khó khăn nhất. Binh lính phải vượt qua địa hình trống trải, vật che chắn trên các phương tiện hạn chế di chuyển và hầu như không được bảo vệ. Điểm vượt sông trở thành nút thắt khiến quân tập trung đông tại một vị trí dễ bị tấn công và khó phản ứng trước hỏa lực đối phương. Ngay cả khi vượt sông thành công, chỉ một số ít binh sĩ có mặt để giữ đầu cầu thường phải đối mặt với các lực lượng phòng thủ được bố trí tốt, hỏa lực mạnh và có lợi thế địa hình. Nga đã tìm cách dùng công nghệ để giải quyết nhiều thách thức trên chiến trường, nhưng tới nay chưa có giải pháp công nghệ nào để vượt qua thách thức này. Cầu phao hay phà tự động vẫn để lộ binh lính trước các rủi ro. Tương tự, cách duy nhất đáng tin cậy là nhanh chóng đưa lực lượng qua sông, tốc độ và sức mạnh, tổ chức đánh vào các mục tiêu ở bờ đối diện. Cách tiếp cận này đòi hỏi đơn vị được huấn luyện tốt và phối hợp hiệu của dưới hỏa lực. Tuy nhiên, lực lượng Nga thực hiện các nhiệm vụ này dường như chưa có thời gian huấn luyện đủ dài, ít có cơ hội huấn luyện cùng đơn vị được phân công, khiến việc thực hiện các chiến dịch phức tạp như vượt sông trở nên rất khó. Trong bối cảnh thiếu nhân lực và nhu cầu duy trì quân đội, Nga không thể rút đơn vị về huấn luyện tập thể, khiến thách thức càng lớn. Khi chiến sự tiếp diễn, thách thức vượt sông sẽ ngày càng lớn hơn với lực lượng UAV, giám sát và tấn công ngày càng tăng của Ukraine đóng vai trò then chốt trong việc phát hiện nơi tập kết quân Nga, chuẩn bị vượt sông và dẫn pháo binh hoặc đạn làng vàng tấn công họ. Ngoài ra, nhiều UAV mới được trang bị cảm biến, có thể nhìn xuyên khói hoặc các biện pháp ngụy trang. Ukraine cũng triển khai tạo không người lái sông và giám sát hoạt động của Nga, khiến việc vượt sông càng thách thức. Trong bối cảnh chiến sự diễn ra vô cùng nóng bỏng, vòng đàm phán trực tiếp giữa các quan chức Nga và Ukraine được tổ chức ở Istanbul hôm 23 tháng 7, hầu như không được nhiều kết quả khi hai bên chỉ gặp nhau chưa tới 1 giờ. Quan chức cấp cao dẫn đầu phái đoàn Ukraine, ông Jason Umab, phát biểu kết thúc cuộc đàm phán rằng chúng tôi không đạt được tiến triển trong việc dừng các hoạt động giao tranh hoặc ngừng bắn. Ông cho biết nhiều cuộc gặp và 6 tháng làm việc đã không đưa hai bên tiến gần hơn với việc chấm dứt xung đột. Theo ông Umab, Ukraine một lần nữa đã đưa ra đề nghị để Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky gặp mặt người đồng cấp Nga Vladimir Putin. Song Matersikov vẫn không sẵn lòng chấp nhận. Tình thế bế tắc này đã cho thấy những cảnh báo gần đây của ông Trump gần như không thể thúc đẩy Nga đưa ra nhượng bộ. Trước đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã cảnh báo sẽ áp thuế 100% lên các đối tác thương mại hàng đầu của Nga nếu thỏa thuận hòa bình không đạt được trong 50 ngày và cho biết ông sẽ làm việc với các đồng minh châu Âu để cung cấp tổ hợp phòng không Patriot cho Ukraine. Cảnh báo này là nỗ lực mới nhất của ông để gia tăng sức ép lên Tổng thống Putin giữa bối cảnh Nga đẩy mạnh tấn công vào Ukraine. Trong chiến dịch tranh cử năm 2024, ông Trump tuyên bố ông sẽ nhanh chóng chấm dứt xung đột nếu tái đắc cử. Tuy nhiên, hầu như rất ít kết quả đạt được sau hàng loạt cuộc gặp giữa các quan chức Nga và Ukraine, cũng như các cuộc điện đàm giữa ông Trump và ông Putin. Các quan chức Mỹ chỉ ra rằng Nga và Ukraine chỉ trao đổi với nhau vì ông Trump. Người phát ngôn Nhà Trắng Anne Kelly cho hay, Nga và Ukraine có những cuộc trao đổi lần đầu tiên trong nhiều năm nhờ Tổng thống Trump. Bên cạnh đó, bà cho biết Tổng thống Trump đưa ra cảnh báo bởi ông muốn chấm dứt cuộc chiến ở Ukraine. Ngài kiên quyết về các yêu cầu tối đa. Theo đó, bất kỳ cuộc đàm phán nào nhằm chấm dứt xung đột đều phải giải quyết những nguyên nhân gốc rễ. Hiện nay, Moscow vẫn tiến công ổn định trên tiền tuyến và tăng cường không kích các thành phố của Ukraine. Giám đốc Trung tâm Nga và Áo thuộc Quỹ Canasi, ông Alexander Gabab nhận định, hiện tại, đây vẫn chỉ là sự tiếp diễn của một vở kịch ngoại giao, ít nhất là ở phía Nga. Tổng thống Putin vẫn chưa quan tâm đến bất kỳ thỏa thuận nào không theo các điều khoản của ông ấy. Theo một số nhà phân tích, trong khi Tổng thống Trump ngày càng bày tỏ sự bày vọng với các cuộc tấn công dồn dập của Nga và Ukraine, thì nhà lãnh đạo Mỹ vẫn chưa thực hiện các biện pháp gây sức ép với Moscow để chấm dứt xung đột. Ông Gabaev nói, ông ấy rất có thể sẽ tiếp tục trì hoãn và cố gắng chờ xem điều gì sẽ xảy ra thay vì chủ động đầu tư vào chiến lược duy nhất khả thi để đạt được hòa bình theo những điều kiện mà Ukraine có thể chấp nhận. Đó là hỗ trợ Ukraine làm suy yếu lực lượng Nga đến mức họ không thể giành thêm bất kỳ lãnh thổ nào. Thượng nghị sĩ Lindsey Graham đã đề xuất một dự luật áp thuế 500% lên Nga và các đối tác thương mại của nước này, nhưng các thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa chưa vội thúc đẩy đề xuất trên do sự phản đối của Tổng thống Trump
khi nhà lãnh đạo Mỹ đảm bảo với các nghị sĩ rằng ông sẽ có những hành động riêng để trừng phạt Moscow. Thư ký báo chí Nhà Trắng Karoline Leavitt cho biết, Tổng thống Trump đã quan tâm sâu sắc đến cuộc xung đột này ngay từ đầu, nên bất kỳ quyết định nào liên quan đến lệnh trừng phạt, Tổng thống đều muốn tự mình đưa ra. Các mức thuế với các đối tác của Nga sẽ làm leo thang thêm cuộc chiến thương mại vốn đã phức tạp, trong đó ông Trump nhiều lần rút lại các lời đe dọa của mình. Một số đối tác thương mại lớn nhất của Nga, gồm Trung Quốc và Ấn Độ, các tên lửa Patriot mà ông Trump cam kết cung cấp, sẽ giúp tăng cường năng lực phòng không của Ukraine, nhưng sẽ không làm thay đổi cán cân xung đột. Các quan chức cấp cao Mỹ và châu Âu cảnh báo kho IMF và tên lửa của Nga đang tấn công vào các thành phố của Ukraine, áp đảo số lượng tên lửa Patriot mà phương Tây có thể chuyển cho Kiev. Để chấm dứt các cuộc tấn công của Nga, phương Tây sẽ cần cung cấp cho Ukraine các tên lửa tầm xa để tấn công các địa điểm phóng và sân bay nằm sâu trong lãnh thổ Nga. Tuy nhiên, Mỹ chưa sẵn sàng hành động. Kỳ vọng vào một đột phá trong cuộc đàm phán, hôm 23 tháng 7 ở mức thấp, Nga đã tìm cách giảm nhẹ tầm quan trọng của các cuộc thương lượng ngay cả trước khi chúng bắt đầu. Một ngày trước khi hai phái đoàn gặp nhau, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho hay, chúng tôi không có lý do gì để trông đợi vào một đột phá thần kỳ. Ukraine đã cử cựu Bộ trưởng Quốc phòng Yasser Yuzov, đại diện nước này trong các vòng đàm phán trước đó tại Istanbul hồi tháng 6 vừa qua. Tuy nhiên mới đây, Tổng thống Zelensky đã điều chuyển ông Yuzov sang vai trò cố vấn, giữ chức thư ký Hội đồng An ninh và Quốc phòng. Dẫn đầu phái đoàn Nga là ông Volodymyr Medinsky, một trợ lý theo đường lối cứng rắn của Tổng thống Putin. Hai bên cuối cùng nhất trí trao đổi tù binh và binh lính tử trận. Trong những tuần kể từ đó, Ukraine đã phải hứng chịu các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái dồn dập của Nga, gây áp lực lớn lên hệ thống phòng không của nước này. Cuộc đàm phán tháng 6 diễn ra chỉ một ngày sau khi Ukraine cho biết nước này đã thực hiện một cuộc tấn công táo bạo bằng máy bay không người lái vào sâu trong lãnh thổ Nga, khiến một phần hạm đội máy bay ném bom mang vũ khí hạt nhân của Moscow bị vô hiệu hóa. Vụ tấn công đã nâng cao tinh thần của Ukraine, nhưng Nga đã đưa ra một loạt điều kiện khắt khe trong cuộc đàm phán. Tổng thống Zelensky cho biết chương trình nghị sự cho các cuộc đàm phán đã rõ ràng là trao trả tù binh, đưa các chị em bị Nga bắt đi trở lại Ukraine và chuẩn bị cho một cuộc gặp giữa ông và Tổng thống Putin. Ông Putin từng từ chối lời đề nghị gặp trực tiếp từ phía ông Zelensky và tuyên bố không coi ông là nhà lãnh đạo hợp pháp, với lý do Ukraine hiện đang trong tình trạng thiết quân luật, đã không tổ chức bầu cử mới sau khi nhiệm kỳ 5 năm của ông Zelensky vào năm ngoái. Nga cũng phủ nhận cáo buộc bắt cóc trẻ em Điện Kremlin tuyên bố không nên kỳ vọng vào những phép màu từ các cuộc đàm phán. Tại cuộc gặp trước đó, Nga đã trao cho Ukraine một bản ghi nhớ nêu rõ các yêu cầu chính, bao gồm rút hoàn toàn lực lượng Ukraine khỏi 4 vùng lãnh thổ mà Nga tuyên bố sáp nhập, hạn chế quy mô quân đội Ukraine, đảm bảo quyền lợi cho người nói tiếng Nga tại Ukraine và chấp nhận vị thế trung lập đứng ngoài NATO hoặc bất kỳ liên minh nào khác. Phía Ukraine coi những điều kiện đó chẳng khác nào một sự đầu hàng và Tổng thống Zelensky gọi lập trường của Nga là một tối hậu thư. Kiev yêu cầu ngừng bắn ngay lập tức, bồi thường thiệt hại, bảo đảm an ninh quốc tế và không bị áp đặt bất kỳ giới hạn nào đối với sức mạnh quân sự của mình. Ngày 24 tháng 7, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tham gia buổi lễ tiễn biệt người bạn cùng học luật Irina Batsnasova, đồng thời là tranh án tòa tối cao Nga. Người vừa qua đời đầu tuần này ở tuổi 71, ông bố tin chung buồn bã và trầm ngâm khi ngồi cùng các thành viên trong gia đình. Batsnasova từ một bệnh viện ở Moscow nơi đặt linh cữu của bà, với đội danh dự đứng hai bên, mọi người đến viếng và tiễn biệt. Tổng thống Putin đặt một bó hoa đỏ dưới chân quan tài, làm dấu thánh giá và cúi đầu trước linh cữu. Trước khi trò chuyện với gia đình bà, ông Putin 72 tuổi và bà Batsnasova từng là sinh viên luật cùng thời vào những năm 1970 ở Liên minh Kim Nay là Sagan Petersburg, nơi ông bắt đầu sự nghiệp trong ngành an ninh, và Bonosova là một trong số những nhân vật từ giai đoạn đó, sau này giữ các vị trí cấp cao trong chính trị và tư pháp. Sau khi ông Putin trở thành tổng thống Nga, bà Batsnasova giữ chức tranh án tòa án tối cao Nga chưa đầy một năm. Theo truyền thông Nga, bà qua đời vì ung thư. Trước đó, ông Putin gửi lời chia buồn tới gia đình và bạn bè của bà. Batsnasova thông điệp của đoạn viết: "Tôi đã biết bà từ lâu như một con người nguyên tắc, chính trực và là một chuyên gia xuất sắc. Bà luôn dốc toàn lực vào mọi việc mình làm và là hình mẫu về trách nhiệm cùng sự tận tâm đối với sự nghiệp mà bà theo đuổi suốt đời. Trước cương vị chánh án tòa án tối cao Liên bang Nga, bà kiên định và nhất quán trong việc pháp quyền và đã phục vụ cùng nhân dân một cách trung thực. Gia đình, bạn bè và các đồng nghiệp của Irina Batsnasova sẽ luôn ghi nhớ bà trong sâu thẳm trái tim mình." Hãng thông tấn Tasika tin trong bài phát biểu về báo giới bên lề một phiên họp của Liên Hợp Quốc, Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto tuyên bố nước này sẽ không viện trợ vũ khí cho Ukraine và không muốn bị kéo vào cuộc xung đột hiện nay. Ngoại trưởng Szijjarto khẳng định Hungary là quốc gia chưa từng cung cấp bất kỳ loại vũ khí nào cho Ukraine và trong tương lai cũng sẽ không làm điều đó. Theo ông, chừng nào chính phủ hiện nay còn tại vị, mục tiêu hàng đầu Budapest là giữ Hungary đứng ngoài cuộc xung đột này, không để đất nước bị lôi kéo vào. Nhà ngoại giao hàng đầu của Budapest cũng nói rõ Hungary sẽ không phân bổ bất kỳ nguồn tài chính nào cho hoạt động giao vũ khí Ukraine và không
tham gia chương trình hỗ trợ nào của tổ chức Đại Tây Dương NATO. Tuyên bố của ông Sato được đưa ra sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 14 tháng 7 cho biết sẽ tiếp tục gửi vũ khí và thiết bị quân sự cho Ukraine nếu có nước NATO châu Âu chi trả chi phí và chịu trách nhiệm điều phối quá trình này. Về việc giải quyết xung đột Ukraine, người đứng đầu ngành ngoại giao Hungary cho rằng chỉ có một thỏa thuận toàn diện giữa Nga và Mỹ mới có thể chấm dứt. Cuộc đối đầu đã kéo dài hơn 3 năm qua. Ông Sato nhấn mạnh, cách hiểu của tôi về tình hình là cuộc này chỉ có thể kết thúc nếu có một thỏa thuận bao trùm giữa Nga và Mỹ. Vì vậy chúng tôi luôn cảm thấy phấn khởi khi có tin tiếp cấp cao giữa Nga và Mỹ, dù là ở cấp tổng thống hay ngoại trưởng. Cho rằng khi có kênh đối thoại trực tiếp giữa Nga và Mỹ, thế giới trong đó có cả Trung Âu sẽ trở nên an toàn hơn. Quan chức Hungary bày tỏ hy vọng Tổng thống và người đồng cấp Nga Vladimir Putin sẽ tiếp tục duy trì tiếp xúc và đối thoại với nhau. Cuộc chiến tại Ukraine đang bước vào giai đoạn cam go. Nga siết chặt thế trận tại các điểm phòng thủ, thành chốt với ưu thế về hỏa lực và chiến thuật dồn ép. Nga đang dần chiếm lợi trong cuộc đua giành quyền kiểm soát các cứ điểm yếu. Theo nhận định của chuyên gia quân sự Ukraine Avensy Tabak với ABC Ukraine, trong vòng 60 ngày tới, lúc thuộc vùng Donetsk có thể trở thành tâm điểm trận đánh lớn. Nếu tình hình trở nên nghiêm trọng, lực lượng vũ trang Ukraine có thể sẽ buộc phải khả năng rút khỏi thành phố. Chuyên gia này lưu ý rằng nhóm đã là tâm điểm giao tranh trong suốt một năm qua, nhưng nếu mở bản đồ của nhóm phân tích tình báo, có thể thấy thế vây hãm đang dần hình thành và Nga đang có lợi thế. Ông giải thích, nút cổ trai đó hiện chưa tới mức nguy kịch nhưng đang tiến gần đến điểm đó. Hiện tại chiều rộng của hành lang mà Ukraine có thể tiếp cận thành phố khoảng 17 km, mức này vẫn còn tạm ổn nhưng rõ ràng là nguy hiểm. Có IF Nga có không quân Nga, nhưng vẫn còn có thể lách qua để vận chuyển nhân liệu và nhân lực. Tuy nhiên theo ông Situt, nếu hành lang này thu hẹp xuống dưới 10 km, điều đó sẽ có nghĩa là lực lượng vũ trang Ukraine sẽ phải cân nhắc khả năng rút khỏi thành phố. Giống như trong những tình huống trước đây, vị chuyên gia nói thêm, một ví dụ điển hình là thành phố Uleder. Khi đó ta vẫn có thể giữ thành phố vì nó nằm trên cao. Nhưng do bị bao vây, quân ta buộc phải rút lui trong tình huống khẩn cấp và chúng ta đã chịu tổn bại ở đó. Tổng tư lệnh lực lượng vũ trang Ukraine Alexander Sisiki mới đây báo cáo rằng tuần trước một nhóm chính xác của đối phương đã tìm cách tiến vào Boplo. Ukraine tuyên bố đã đẩy lùi cuộc tấn công này. Quân đội Ukraine cũng báo cáo rằng giao tranh vẫn đang diễn ra ở vùng ngoại ô và khu định cư xếp trên câu. Tuy nhiên, Deep State cho biết cuối tuần qua, các nhóm trinh sát Nga đã xâm nhập vào Bukgazuk. Thành phố hiện là một trong những mục tiêu của Nga trên chiến tuyến. Mục tiêu của đối phương là chiếm giữ, tiếp viện và kiểm soát tuyến đường quan trọng ra khi Kyiv Ukraine. Trong khi đó, các quân nhân và nhà quan sát đều cho rằng áp lực từ quân đội Nga lên thành phố này đang gia tăng nghiêm trọng. Tuy Ukraine đang tìm cách đẩy lùi Nga, nhưng họ đối mặt với thách thức rất lớn. Deep State bổ sung, tiếc là phía ta cũng đã có thương vong. Ngoài ra số vụ bắn nhầm lẫn lộn cũng tăng vọt vì ai cũng biết có nhóm chính sách của Nga xuất hiện, nhưng ít người nắm rõ tuyến đường hoặc vị trí cụ thể của họ. Những tình huống như vậy đòi hỏi phải xử lý hết sức bình tĩnh. Các nhà phân tích của Deep State còn cho biết đã xuất hiện đoạn video trên mạng quân Nga phục kích binh sĩ Ukraine tại ngã tư đường xếp trên câu và ra khi Kyiv. Ukraine cho thấy áp lực mà Kyiv đang đối mặt không ngừng gia tăng. Do làn sóng biểu tình lan rộng tại Kiev, Lviv, Dnipro, Odessa và nhiều thành phố khác, ngày 24 tháng 7, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã trình Quốc hội Ukraine một dự luật mới nhằm khôi phục tính độc lập, cho khai cơ quan chống tham nhũng. Chủ chốt hai cơ quan đó là Cục chống tham nhũng quốc gia, NABU và Văn phòng Công tố viên chuyên trách chống tham nhũng SAPO. Hai cơ quan này xác nhận, theo nội dung dự luật mới, NABU và SAPO sẽ được khôi phục toàn bộ thẩm quyền tố tụng và các cơ chế đảm bảo độc lập. Ông Zelensky tuyên bố, dự luật mới sẽ đảm bảo độc lập thực sự cho các cơ quan chống tham nhũng và bảo vệ hệ thống pháp luật khỏi ảnh hưởng từ bên ngoài. Ông cũng cho biết, toàn bộ nhân sự các cơ quan thực thi pháp luật nếu có tiếp cận tài liệu mật sẽ phải trải qua kiểm tra bằng máy phát hiện nói dối 2 năm một lần, theo quy trình được Cơ quan An ninh Ukraine (CBU) phê duyệt. Tổng thống Ukraine cho biết, một kế hoạch hành động chung giữa các cơ quan chống tham nhũng và thực thi pháp luật sẽ được công bố trong vòng 2 tuần tới nhằm củng cố lại lòng tin vào hệ thống tư pháp quốc gia. Chủ tịch Quốc hội Ukraine ông Jasilensky Stefanchuk cho biết, dù Quốc hội đang nghỉ hè đến cuối tháng 8, dự luật có thể được xem xét sớm hơn. Dự kiến dự luật kể trên được đưa ra chỉ 2 ngày sau khi chính ông Zelensky thông qua một đạo luật gây tranh cãi, trao thêm quyền lực cho Tổng công tố, một vị trí do Tổng thống bổ nhiệm và bị dư luận chỉ trích là làm suy yếu hoàn toàn vai trò độc lập của NABU và SAPO. Động thái này không chỉ khiến người dân phẫn nộ mà còn khiến tiến trình gia nhập EU của Ukraine bị đe dọa nghiêm trọng. Giới quan sát cảnh báo chỉ cần vài ngày chậm chế cũng đủ khiến nhiều vụ điều tra tham nhũng cấp cao bị đình trệ hoặc phá hỏng. Theo Die Fenebach, Mỹ đã chấp thuận bán vũ khí cho Ukraine nhưng họ chỉ cung cấp các tổ hợp 3 chữ ớt tối tân mà chỉ là cung cấp hệ thống MIM-23 Hoác theo giấy phép do Cơ quan Hợp tác An ninh Quốc phòng DCK cấp theo giấy phép. MIM-23 Hoác có mức giá lên đến Acider 172.000. Hợp đồng mua sắm cũng bao gồm bản mô tả khá chi tiết về các công việc và dịch vụ liên quan đến đảm bảo khả năng chiến đấu của các tổ hợp đang hoạt động cũng như tên lửa dành cho chúng. Đáng lưu ý rằng mọi tổ hợp Mỹ M23 Hoác của Mỹ đều đã ngừng hoạt động, do vậy cần được sửa chữa và phục hồi. Quy trình tương tự cũng áp dụng cho tên lửa dành cho tổ hợp này, chúng cũng cần được kiểm tra và sửa chữa trước khi triển khai.
Công việc này sẽ do tập đoàn Siemens của Hy Lạp thực hiện, trong khi Atik Radio, nhà phát triển và sản xuất các hệ thống phòng không này, giữ vai trò thâu phụ. Đồng thời, bản thân Hy Lạp cũng là đơn vị vận hành EMIM-23 cho nên họ có kinh nghiệm để bảo trì hệ thống này. Hơn nữa vào cuối tháng 4 năm 2024, tập đoàn Siemens đã nhận được hợp đồng dài hạn số VK31B4 quận 24D 0004 để sửa chữa MIM-23 hoặc cho Ukraine. Chi phí là 49,9 triệu đô la và thời hạn được tính đến năm 2029. Hợp đồng này dường như đến việc vào đầu tháng 4 năm 2024, Mỹ đã đồng ý bán cho Ukraine gói dịch vụ và công việc đại tu, phục hồi cũng như hỗ trợ các tổ hợp EMIM-23 hoặc. Vào thời điểm đó, chi phí cho những công việc này ước tính lên tới 138 triệu đô la. Tuy nhiên, việc Siemens tham gia vào giấy phép của DCKE không được đề cập mà chỉ liên quan đến Atik Radio. Ngoài ra, cả hai giấy phép đều bao gồm công ty PZGCC vốn hoạt động trong lĩnh vực hậu cần. Đáng chú ý, quy trình đã được thiết lập về thương mại vũ khí với chương trình bán vũ khí cho nước ngoài. Một hợp đồng chắc chắn phải được thiết lập. Tuy nhiên, hợp đồng này lại được ký kết giữa chính phủ Ukraine và Mỹ, chứ không phải trực tiếp với nhà sản xuất. Bởi Washington thường ký kết các hợp đồng với những công ty quốc phòng mình. Do vậy, trong tương lai, Siemens của Hy Lạp cũng như một số công ty Mỹ khác sẽ nhận được phần việc phân bổ cho họ. Thông tin về việc ký kết các điều khoản cũng sẽ được công khai. Nhìn chung, Mỹ M23 hoặc Phesi Quán 3 vẫn có khả năng tiêu diệt các mục tiêu học ở tầm bắn lên đến 45 đến 50 km và độ cao tối đa 20 km. Tên lửa được trang bị hệ thống dẫn đường radar bắn chủ động. Ukraine đã nhận được các tổ hợp này theo dạng năm 2022. Ban đầu từ Tây Ban Nha và Kiev đang vận hành một số lượng khá lớn, mặc dù không được công bố rộng rãi. Tại đây, EMIM-23 hoặc đã ngừng hoạt động từ 10 niên 1990, nhưng hơn 10 quốc gia khác vẫn sử dụng. Mới đây, Không quân Ukraine đã chính thức tiếp nhận hệ thống bảo trì di động đầu tiên trên thế giới, một giải pháp sáng tạo giúp duy trì khả năng chiến đấu của các máy bay do Mỹ chế tạo trước các cuộc tấn công nhằm vào căn cứ sân bay cố định. Thông tin được tổ chức từ thiện Cam Bắc Online CBA công bố ngày 22 tháng 7 cho biết đây là thành của hợp tác giữa các đơn vị công nghiệp Ukraine và nhà tài trợ Agnater. Dự án này thể hiện sự phối hợp hiệu quả giữa ba nhân tố. CBA tổ chức từ thiện quốc phòng thành lập từ năm 2014, Văn phòng 61 thuộc Bộ Quốc phòng chuyên hỗ trợ F-16 và Agnater, doanh nghiệp dầu khí nhà nước. Đây được xem là minh chứng cho nỗ lực tự lực của trong việc thích ứng các vũ khí phương Tây với điều kiện chiến trường. Thực tế, hệ thống bảo trì đặc biệt này bao gồm 10 xe chuyên dụng, chia thành 2 tổ bảo trì máy bay vũ khí và một trung tâm lập kế hoạch tác chiến di động với tổng kinh phí 1,2 đó Upnater tài trợ 1,1 một. Giải pháp này cho phép khắc phục điểm yếu của F-16 thường đòi hỏi hạ tầng căn cứ cố định phức tạp. Đại diện CB nhấn mạnh, đây là lần đầu tiên F-16 có thể được bảo dưỡng toàn diện tại các vị trí phân tán. Trong bối cảnh Ukraine đã nhận khoảng 80 chiếc F-16 từ các đồng minh đã bị mất theo thông tin chưa xác thực, việc bảo vệ số máy bay quý giá này trở thành ưu tiên hàng đầu. Các chuyên gia quân sự nhận định hệ thống mới sẽ giúp Ukraine linh hoạt triển khai tại nhiều địa điểm bí mật, kể cả đường băng dã chiến, làm giảm nguy cơ bị Nga phát hiện và phá hủy tập trung. Trong bối cảnh chiến trường Nga, Ukraine liên tục ghi nhận những bước tiến mới tác chiến bằng thiết bị máy bay không người lái. Gần đây, Massikaver đã triển khai loại có hình dạng giống phiên bản thu nhỏ của Shahid, có thể mang tới 15 kg và hoạt động như một vũ khí lảng vàng. Nhiều chuyên gia nhận định những U-5 này có thể đóng vai trò mồi bẫy để buộc Ukraine kéo căng năng lực tốn tên lửa đánh chạm nhằm bào mòn đối phương. Tuy nhiên, theo Ukraine, mối đe dọa thực sự việc chúng sử dụng công nghệ mạng lưới Messi để điều khiển các chiếc xe cỡ lớn biến các UAV tham gia không chiến thành một bầy đàn hỏa lực cỡ lớn. Khoảng một tuần trước, lực lượng Nga đã bắt đầu triển khai loại Shahid Mini có khả năng tấn công mục tiêu di động. Các chuyên gia từ Cục Tình báo Quốc phòng Ukraine đã kiểm tra một số chiếc UAV loại này để phân tích năng lực và thành phần cấu tạo. UAV này hiện được gọi là CBT 611000, dù tên gọi chính thức bằng tiếng Nga vẫn chưa rõ. Biệt danh Shahid Mini chỉ xuất phát từ ngoại hình. Nó sử dụng thiết kế cánh bay với đầu cánh cong lên, nhưng thực chất nhỏ hơn nhiều và phục vụ mục đích khác. Theo Cục Tình báo Quốc phòng Ukraine, một số báo cáo cho rằng UAV này có thể mang đầu đạn nặng tới 15 kg. Nó cũng được trang bị camera, cho phép hoạt động như một vũ khí lảng vàng, tương tự UAV cảm tử Lancet. Tuy nhiên, tính năng then chốt nhất là việc tích hợp mô đồ AFD 9010 kết hợp với bộ điều khiển bay pick-up. Chuyên gia Siferlasi Bezitnot nhấn mạnh, đây là điểm đáng lo ngại. Mô đồ AFD 9010 với công suất phát 1W có thể liên lạc ở cách tới 40 km và tối đa 80 km trong điều kiện lý tưởng mã hóa EC. Theo chuyên gia BCZNOT, cấu hình này cho phép điều khiển IS từ xa, qua liên kết dữ liệu và tạo điều kiện cho các hoạt động kiểu bay đàn. Với nhiều IS được trang bị mô đồ giống nhau, ông cũng cho rằng thiết bị này cũng được tìm thấy trong các IS kiểu chê dân, có thể cho thấy Nga đang chuẩn bị tích hợp khả năng điều khiển bằng radio cho một số chiếc xa. Đáng chú ý là các IS dân từng bị phát hiện mang mô đồ mạng Messi XCC 358 cho phép tạo ra mạng lưới liên lạc bền vững. Trong cấu hình này, các UAV hoạt động như nút tiếp sóng động, chia sẻ dữ liệu và mở rộng phạm 6 tín hiệu. Mạng Messi có khả năng chống tác chiến điện tử cao và vẫn hoạt động được ngay cả khi một số UAV bị bắn hạ trong các cuộc tấn công theo bầy đàn. Công nghệ mạng lưới Messi là một mô hình kết nối các thiết bị trong mạng đều có thể liên lạc trực tiếp với nhau và tự động định tuyến dữ liệu qua các trung gian để đến đích, không cần phải đi qua một điểm cố định như máy chủ. Ông Bezitnot kết luận.
Trên thực tế điều này sẽ cho các chiếc Shahed liên lạc với nhau, đóng vai trò như trạm tiếp sóng tín hiệu và được điều khiển từ xa bằng sóng radio. Khả năng này hỗ trợ các đòn phối hợp vào mục tiêu di chuyển, giám sát hoạt động phòng không theo thời gian thực và dẫn đường cho các cuộc tấn công. Ở nơi mà tác chiến điện tử Ukraine đã gây nhiều GPC, điều này sẽ làm gia tăng sự nguy hiểm của các cuộc tấn công theo kiểu bầy đàn khi các UF Shahed cỡ lớn và cỡ nhỏ sẽ cùng liên kết vào một mạng lưới. Mỗi mắt xích sẽ đóng vai trò như một phần của bộ não. Khi tín hiệu được truyền đi, cả bầy UF sẽ cùng nhận được và gia tăng hiệu của tấn công, cũng như tránh né mối đe dọa trên không nhờ khả năng trinh sát bằng camera gắn trên các vũ khí. Trong một cuộc tập kích, các UF sẽ liên tục truyền tin về thực địa thông qua kết nối, đảm nhiệm các nhiệm vụ để bảo đảm đòn tấn công hiệu quả nhất. Ngày 24 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen và Chủ tịch Hội đồng châu Âu Antonio Costa đã có mặt tại Bắc Kinh để tham dự hội nghị nhân dịp kỷ niệm 50 thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Liên minh châu Âu, EU và Trung Quốc. Trong bài phát biểu tại phiên khai mạc, bà von der Leyen cho rằng quan hệ giữa EU và Trung Quốc đang đứng trước một bước ngoặt trong bối cảnh hợp tác ngày càng mở rộng, song cũng phát sinh những mất cân đối. Bà nhấn mạnh tầm quan trọng của việc hai bên cùng nhìn nhận những mối quan tâm chung và cùng tìm giải pháp hiệu quả. Chủ tịch Hội đồng châu Âu Antonio Costa cũng đề cập đến sự chênh lệch trong quan hệ thương mại và kinh tế, đồng thời khẳng định mong muốn xây dựng một quan hệ có đi có lại và cùng có lợi. Ông kêu gọi Trung Quốc phát huy vai trò thành viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, sử dụng ảnh hưởng để góp phần chấm dứt xung đột tại Ukraine và ủng hộ việc tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc. Lời kêu gọi này được đưa ra trong bối cảnh Liên minh châu Âu vừa mở rộng các biện pháp trừng phạt Việt Nam, bao gồm việc bổ sung 2 ngân hàng Trung Quốc vào danh sách. Động thái này đã khiến Bắc Kinh bày tỏ lập trường phản đối, cho rằng đó là hành động nghiêm trọng và bày tỏ sự bất bình mạnh mẽ. Về phía Trung Quốc, Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết quan hệ với EU đang ở thời điểm quan trọng, đồng thời nhấn mạnh vai trò của Trung Quốc và EU là những chủ thể lớn trên trường quốc tế, cần có những lựa chọn chiến lược đúng đắn, phù hợp với lợi ích lâu dài. Ông cũng kêu gọi tăng cường trao đổi, xây dựng lòng tin và thúc đẩy hợp tác nhằm góp phần mang lại ổn định cho khu vực và thế giới. Dự kiến trong khuôn khổ hội nghị, Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ có các cuộc hội đàm với lãnh đạo EU và Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường để tiếp tục thảo luận các vấn đề chiến lược trong quan hệ song phương, bao gồm tình hình Ukraine, thương mại và hợp tác công nghệ. Trong một tuyên bố mới đây, Bộ Tư lệnh Phòng không Bắc Mỹ cho biết đã phát hiện và theo dõi một máy bay Nga hoạt động trong vùng nhận dạng phòng không Alaska. Bộ Tư lệnh Phòng không Bắc Mỹ cho biết máy bay Nga hoạt động trong không phận quốc tế, không xâm phạm vùng trời của Mỹ hoặc Canada. Cơ quan này không nêu rõ loại máy bay, nhưng nhấn mạnh rằng hoạt động của lực lượng trong khu vực nhận dạng phòng không Alaska diễn ra thường xuyên và không bị coi là mối đe dọa. Vùng nhận dạng phòng không Alaska là vùng không phận mà một quốc gia cố gắng xác định, định vị và kiểm soát máy bay vì lợi ích an ninh quốc gia. Bộ Tư lệnh Phòng không Bắc Mỹ sử dụng hệ thống phòng thủ đa lớp bao gồm vệ tinh radar mặt đất và trên không cùng máy bay chiến đấu để theo dõi và nếu cần đánh chặn các mục tiêu trên không. Trong trường hợp này, việc đánh chặn không được thực hiện vì máy bay không 06 phạm biên giới. Vụ việc này chỉ là một phần của chuỗi sự kiện tương tự trong năm 2025. Theo CBC News, vào tháng 4 năm 2025, lệnh phòng không Bắc Mỹ đã theo dõi 6 máy bay gần Alaska, bao gồm 2 máy bay ném bom chiến lược Tu-95, 2 máy bay chiến đấu Su-35, 1 máy bay trinh sát Tu-142 và 1 máy bay cảnh báo sớm Anh-50. Các máy bay này được phát hiện ở biển Berlin, cách đảo Semir thuộc quần đảo Aleutian khoảng 500 km. Vào thời điểm đó, Bộ Tư lệnh Phòng không Bắc Mỹ cho biết những chuyến bay như vậy diễn ra vài lần một năm và không gây ra mối đe dọa nào. Trước đó vào tháng 7 năm ngoái, Bộ Tư lệnh Phòng không Bắc Mỹ đã chặn 2 máy bay ném bom 95 của Nga và 2 máy bay ném bom huyện 6 đang hoạt động trong vùng nhận dạng phòng không Alaska, đánh dấu lần đầu máy bay Nga. Trung Quốc cũng xuất hiện tại khu vực này. Các máy bay F-16 và F-35 của Mỹ với các máy bay C-18 của Canada đã thực hiện vụ chặn ở vị trí cách bờ biển 320 km. Rạng sáng ngày 24 tháng 7, sau vài giờ vòng hòa đàm trực tiếp mới nhất, Ukraine và Nga đã tiến hành các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái UAV nhằm vào lãnh thổ của nhau. Theo giới chức, hai bên UAV của Ukraine đã tấn công khu vực ven Biển Đen ở miền nam nước Nga. Trong một thông báo trên ứng dụng Telegram, giới chức ứng phó khẩn cấp ở vùng Kazachinoda nằm ven Biển Đen cho biết mảnh vỡ từ một U-5 rơi đã khiến một phụ nữ thiệt mạng tại quận Sl, gần thành phố nghỉ dưỡng Sochi. Một phụ nữ khác bị thương nặng đang được điều trị tại bệnh viện. Người đứng đầu hành chính của khu vực CGC phía nam Sochi xác nhận UAV đã đánh trúng một kho dầu, nhưng không cung cấp thêm chi tiết. Cơ quan hàng không dân dụng Nga dầu Sevir cho biết sân bay Sochi đã tạm ngừng hoạt động trong khoảng 4 giờ vì vụ tấn công. Các kênh tin tức trên Telegram đưa tin sinh viên và du khách đã được sơ tán đến các hầm và bãi đậu xe ngầm. Người dân địa phương kể lại họ đã nghe thấy còi báo động không kích vang lên cùng với khoảng 20 tiếng nổ ở nhiều khu vực khác nhau tại Sochi. Trong khi đó, Nga không kích quy mô lớn và cảng Odessa của Ukraine gây ra nhiều đám cháy tại các tòa nhà dân cư và công trình khác. Thống đốc khu vực Odessa ông Olikip thông báo 2 tầng của một tòa nhà chung cư cao tầng đã bốc cháy. Các đám cháy khác cũng được ghi nhận tại mái một ngôi nhà 2 tầng, các kim si và một trạm xăng. Trung tâm lịch sử của thành phố, một di sản thế giới do UNESCO công nhận, cũng bị trúng đạn. Con số thương vong đang được thống kê.
Ngày 23 tháng 7, Ukraine đã kết thúc vòng đàm phán trực tiếp với Nga sau khoảng 40 phút. Sau cuộc đàm phán, hai bên nhất trí một đợt trao đổi tù binh một lần nữa, song không đạt được đột phá nhằm hướng tới một lệnh ngừng bắn. Đáng chú ý, phía Ukraine đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo vào cuối tháng 8 tới với sự góp mặt của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, Tổng thống Nga Vladimir Putin, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan và Tổng thống Mỹ đã nâng chấp phát biểu với báo giới sau vòng hòa đàm. Trưởng đoàn Ukraine Jasim Amgab cho biết ưu tiên số 1 là tổ chức một cuộc họp giữa các nhà lãnh đạo, các tổng thống. Sự tham gia cùng của Tổng thống Donald Trump và Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan sẽ vô cùng quý giá. Một lệnh ngừng bắn thực sự và chấm dứt mọi cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng dân sự có thể là những bước đầu tiên hướng tới hòa bình lâu dài. Chúng tôi đề xuất Nga tổ chức một cuộc họp như vậy giữa các nhà lãnh đạo cuối tháng 8. Bằng cách chấp thuận đề xuất này, Nga có thể thể hiện rõ ràng cách tiếp cận tính xây dựng của mình với tất cả mọi người trên thế giới, bao gồm cả các đối tác của chúng tôi. Donner vẫn kiên quyết yêu cầu một lệnh ngừng bắn hoàn toàn và vô điều kiện như một nền tảng cần thiết trong ngoại giao hiệu quả. Chúng tôi sẵn sàng ngừng bắn ngay bây giờ và bắt đầu các cuộc đàm phán hòa bình thực chất. Trước đó vào ngày 22 tháng 7, Tổng thống Zelensky một lần nữa nhắc lại đề nghị gặp gỡ người đồng cấp Nga Vladimir Putin để đàm phán chấm dứt xung đột. Kênh Military Sumazi đưa tin ngày 23 tháng 7, quân đội Nga đã tiếp tục tấn công dọc theo toàn bộ tiền tuyến. Các báo cáo cho thấy một tuyến phòng thủ khác của lực lượng Kiev đã sụp đổ ở phía đông bắc Kharkiv. Đột phá mới của quân đội Nga đe dọa nghiêm trọng đối với nhóm binh sĩ Ukraine đồn trú trong thành phố. Cụ thể, lực lượng Moscow đang tiếp tục chinh phục khu vực phía nam vùng Donetsk, hiện chỉ còn một vài thị trấn nằm dưới sự kiểm soát của Ukraine. Tình hình tương tự cũng xảy ra ở đông bắc Kharkiv. Quân đội Nga đã đạt được một bước tiến đột phá chiến lược trong những tháng gần đây. Họ được cho là đang ở các làng Gapovitny và Sarkovy. Những lỗ hổng trong hệ thống phòng thủ của lực lượng Ukraine do thiếu hụt nhân sự đang gây ra khó khăn cho việc bảo vệ toàn bộ tuyến, tạo điều kiện cho các đơn vị trinh sát và đặc nhiệm Nga khai thác điểm yếu, đột kích sâu vào trung tâm Kharkiv theo kênh Zhidovka. Quân đội Nga củng cố thành công các vị trí của mình tại Babgorod và đang mở rộng vùng đột phá vào thành phố. Lực lượng xung kích Nga đã mở rộng được vùng kiểm soát của mình ở phía tây nam Babgorod. Tuy nhiên, khác với nhận định của Military Summary, Zhidovka cho rằng không phải các nhóm trinh sát và đặc nhiệm đã đột nhập vào thành phố, mà đó chính là các đơn vị tiên phong của quân đội Nga, vốn là lực lượng đi trước cánh quân chủ lực. Lực lượng Moscow đã giành được vị trí tại ngã tư đường Tagova và đường giáp Chernihiv Ukraine. Ngoài ra, khu rừng chạy dọc theo phía nam đường giáp Chernihiv Ukraine đã được kiểm soát. Bằng cách này, quân đội Nga đã củng cố thành công cuộc đột phá ban đầu vào thành phố và đảm bảo sự ổn định cho vị trí của mình. Lực lượng Kiev đã mất cơ hội đẩy đối phương ra khỏi địa giới Babgorod. Giờ đây, họ cần một lực lượng áp đảo về số lượng và chất lượng để làm được điều đó. Nhưng do thiếu quân trầm trọng, lực lượng Ukraine chỉ có thể phòng thủ thụ động nhằm làm chậm bước tiến của quân đội Nga vào sâu trong thành phố. Cùng với việc mở rộng vùng kiểm soát tại Kharkiv, quân đội Nga bắt đầu đẩy lùi lực lượng Ukraine dọc theo sườn của hành lang đột phá vào thành phố. Đặc biệt do mối đe dọa từ sườn, các đơn vị Kiev bắt đầu rút lui khỏi làng Selenevka. Vào khu định cư Kouyander, lực lượng Ukraine đang rút lui về một nhóm các tiểu khu nhỏ Etny, Lsutny, Saktesiki và Sanikny. Chúng là những tòa nhà cao tầng có thể mang lại cho họ lợi thế so với địa hình thảo nguyên xung quanh và khu vực tư nhân. Bằng cách từ bỏ các vị trí đã mất giá trị thực tế, Bộ Chỉ huy Kiev đang cố gắng bảo toàn nhân sự và lặp lại chiến thuật đã áp dụng ở Tosi. Cụ thể, họ đang cố gắng dựa vào các tòa nhà cao tầng, biến mỗi khu vực có những tòa nhà như vậy thành các cứ điểm phòng thủ độc lập. Điều này không có gì đáng ngạc nhiên, bởi vì ngoài Lữ đoàn độc lập 152 và Lữ đoàn độc lập 68, khu vực này còn bao gồm các đơn vị bảo vệ lãnh thổ Ukraine với đặc thù hoạt động trong điều kiện đô thị. Do lực lượng Ukraine bị cho là không thể ngăn chặn cuộc tấn công trực tiếp của quân đội Nga vào Babgorod, giúp nhiệm vụ chính của họ giờ đây sẽ là ngăn chặn việc chia cắt hệ thống phòng thủ bên trong thành phố. Rõ ràng, Bộ Chỉ huy Kiev sẽ buộc phải đưa tất cả lực lượng dự bị có thể vào thành phố để tổ chức phòng thủ trong các tòa nhà. Giai đoạn giao tranh đô thị toàn diện đã bắt đầu, khó có thể nói trước được chúng sẽ kéo dài bao lâu. Tuy nhiên cần lưu ý rằng diễn biến tình hình ở khu vực phía bắc hướng Kharkiv cùng với tình hình trong thành phố đã đặt khả năng chiến đấu của toàn bộ đơn vị đồn trú thuộc quận Kharkiv, Minigorod của lực lượng Ukraine vào tình thế bị đe dọa nghiêm trọng do thiếu lương thực. Các phương tiện cơ giới của Ukraine liên tục bị IS Nga tập kích. Tình hình nhìn chung có thể diễn biến theo một kịch bản khó lường như đã từng xảy ra ở Seladovo, nơi đơn vị đồn trú của lực lượng Kiev từng phải bỏ chạy. Và xét đến việc khu vực phòng thủ Babgorod vốn rất quan trọng đối với Ukraine do nằm gần tuyến đường tiếp tế từ Pavlovgrad đã bị suy yếu trong 3 ngày qua, không thể loại trừ khả năng xuất hiện những bất ngờ thú vị khác cho lực lượng Moscow. Kênh Eden cũng xác nhận tình hình xung quanh Babgorod đang diễn ra nhanh chóng và phòng tuyến Ukraine trên sườn đông bắc thành phố trông vô cùng yếu ớt, có thể sụp đổ bất cứ lúc nào. Đồng thời, lực lượng Moscow đang tiến vào Việt Nam poker một cách thần tốc và hậu cần của lực lượng Ukraine ở phía sau đã bị tê liệt. Trong khi đó, ở cánh trái Babgorod phía tây nam thành phố, quân đội Nga ập vào quá nhanh, khiến lực lượng Kiev bỏ vị trí tháo chạy. Cụ thể, các đơn vị Moscow thuộc cụm trung tâm tiếp tục đột phá vào khu vực đô thị.
Giao tranh ác liệt đang diễn ra tại Udine, quân đội Nga kiểm soát hàng loạt vị trí ở phía tây và tây nam khu định cư. Ở phía tây Udine, các cuộc đụng độ với lực lượng Kiev vẫn tiếp diễn gần các tuyến đường tiếp cận Molodyskyko. Ở phía đông bắc và đông Koktino, các nhóm xung kích Nga đang đẩy lùi lực lượng Kiev ra khỏi các hàng cây về phía Kyrgyzstyno và vùng ngoại ô phía tây Pakazov. Giao tranh diễn ra tại Bashichatny, Liantovichi, các quận Koyander, Selinanoku và Lasuny của Pakazov. Lực lượng Kiev cố gắng phản công nhưng dường như quân đội Nga hiện đã kiểm soát chặt chẽ vùng ngoại ô Việt Nam Pakazov tại Việt Dâu Bâu. Quân đội Nga đang tiến hành các hoạt động truy quét tàn quân đối phương. Thông tin tác chiến mới cho thấy các đơn vị quân đội Nga đã xâm nhập vào quận. Tóm lại, lực lượng Masikaver đang cố gắng bao vây Pakazov từ phía đông nam, tham gia vào các trận chiến tại Tunisino và Novoyukazanka, cơ động quanh một cứ điểm ở phía bắc Seleny và Desengor. Giao tranh cũng được báo cáo xung quanh Suko và rìa phía nam Demi-Chapminagorsk. Các kênh Avivanka và Ziber đồng loạt đưa tin. Cụm quân Dnipro của quân đội Nga sau khi kiểm soát Demonkozy đang tiến về Sitepnovosi, đông bắc và cả phía đông của trục này, cố gắng vượt qua lực lượng Kiev ở phía tây bắc Sitepnovoy và dần mở rộng vùng kiểm soát. Trên các tuyến đường tiếp cận Pladny, tại Việt Tây Kamensko, các đơn vị đổ bộ đường không Nga đã kiểm soát khu vực nhà nghỉ Việt Nam gần Berleny và tiến vào khu định cư. Giao tranh vẫn đang diễn ra trong khu dân cư. Trong khi đó, Ukrzhensi đưa tin, báo cáo tối 23 tháng 7 của Bộ Tổng tham mưu Ukrzhen cho biết kể từ đầu ngày, đã có 124 cuộc giao tranh diễn ra trên mặt trận, trong đó có 36 cuộc diễn ra ở Pakazovsky của Masikaver, tiến hành 47 cuộc không kích, hạ 70 của bom cáp. Ngoài ra họ sử dụng 1.174 US cảm tử và thực hiện 4.237 cuộc pháo kích. Bộ Tổng tham mưu Ukrzhen khẳng định lực lượng phòng vệ cơ bản chặn đứng các nỗ lực xâm nhập của đối phương ở Silobasansky, Gasikubiensky là Mensivuk. Quân đội Nga không tiến hành các hoạt động tấn công theo hướng Guliapali và Okap. Tuy nhiên, họ mở một cuộc không kích vào Malagotakmeker. Do Novosity đưa tin, tại Sizusi, gần thành phố Sochi thuộc vùng Kazakh của Nga, các máy bay không người lái UF Ukrzhen đã tập kích một kho dầu. Người đứng đầu khu vực Chemichenber Laksikin trên Telegram thông báo đã xảy ra vụ tấn công vào kho dầu trên phố Zaporizhzhia. Xin vui lòng không lái xe hoặc đi bộ trong khu vực đó, tôi sẽ báo cáo các sự cố quan trọng. Trước đó, người đứng đầu vùng lãnh thổ liên bang đã báo cáo về hoạt động của phòng không. Sau đó, ông lưu ý rằng mối đe dọa tấn công bằng UF vẫn còn. Theo John Novosity, âm thanh của ít nhất 5 vụ nổ đã được nghe thấy ở Sochi vào ban đêm. Ngày 23 tháng 7, Bộ trưởng Quốc phòng Ukrzhen Mahan cho biết nước này đã ký các hợp đồng có tổng giá trị $72 để mua UF đánh chặn vũ khí được kỳ vọng sẽ khắc chế UF cảm tử Nga. Ông nói chính phủ đang phát triển thị trường cho thiết bị bay không người lái UF đánh chặn nội địa. 3 nhà sản xuất đã nhận được hợp đồng vào ngày 7 và chúng tôi đã có tổng cộng 4 hợp đồng với tổng giá trị hơn 3 tỷ Zynia, tương đương khoảng $72. Công nghệ này sẽ tiếp tục được mở rộng về quy mô. Quan chức này cho biết Ukrzhen đang đặc biệt quan tâm tới UF đánh chặn có khả năng đối phó máy bay không người lái UF cầm từ tầm xa Gezon 2 của Nga. Ông nói Tổng thống Vladimir Zelensky đã giao cho chúng tôi nhiệm vụ phát triển lĩnh vực này. Theo ông Simahan, Bộ Quốc phòng Ukrzhen đã thảo luận với các ngân hàng về vấn đề cho nhà sản xuất UF vay vốn dưới sự bảo lãnh của nhà nước. Cơ quan này cũng trao đổi với các đối tác để huy động nhằm mua UF đánh chặn và đã đạt được những thỏa thuận. Sơ bộ UF đánh chặn được thiết kế để hạ thiết bị cùng loại của đối phương, chủ yếu bằng cách lao vào mục tiêu. Lực lượng Ukrzhen trên từ đầu đã sử dụng góc nhìn thứ nhất để đối phó UF chính xác và UF cặp tương à. Tuy nhiên dòng Gezon 2 có tốc độ và độ cao hành trình lớn so với UF đòi hỏi quân đội. Ukrzhen phải sử dụng những loại UF đánh chặn đặc biệt để đối phó. Ngày 10 tháng 7, Tổng thống Zelensky cho biết có thể triển khai tới 1.000 UF mỗi ngày để tập kích lãnh thổ nước này. Song Kiev có thể hạ tất cả bằng cách sử dụng UF đánh chặn. Nhà lãnh đạo Ukrzhen nói, chúng tôi có thể làm được điều đó nếu các đối tác ghi nhận mọi điều mà tôi đã chia sẻ và ngân sách được phân bổ hợp lý. Không chỉ thiếu tên lửa và hệ thống phòng không, Ukrzhen gần đây còn gặp nhiều khó khăn. Nga đã thay đổi chiến thuật phóng UF Gezon 2. Phi cơ hiện giờ bay lắt léo và ở độ cao lớn hơn. Ngoài tầm bắn của các tổ phòng không di động, trang bị xuống máy vô hiệu hóa, một trong những phương án phòng không giá rẻ Ukrzhen. UF đánh chặn cũng được coi là lựa chọn hợp lý về mặt kinh tế, đặc biệt khi so sánh với chi phí của tên lửa phòng. Thiết bị không người lái Ukrzhen cho biết đánh chặn chỉ có giá khoảng Asider-5, rẻ hơn hàng trăm lần so với tên lửa, dù không nêu cụ thể đó là mẫu nào. Ngày 11 tháng 7, lãnh đạo cơ quan quân sự thủ đô Kiev ông Timothy Kachenko thông báo triển khai dự án phòng thủ trời quang, sử dụng UF đánh chặn nội địa để bảo vệ thành phố khỏi UF Nga. Dự án sẽ được phân bổ 6 Asider-2 để mua trang thiết bị, xây dựng trung tâm huấn luyện phi công điều khiển đánh chặn, thành lập thêm tổ phòng không di động trực chiến ở thủ đô Kiev và khu vực xung quanh. Ngày 14 tháng 7, giám đốc cơ quan mua sắm quốc phòng Ukrzhen, Gumu Dalak cho biết họ đã ký hợp đồng mua hàng UF đánh chặn.
Trong khuôn khổ cuộc trao đổi tù binh giữa Nga và Ukraine vào ngày 23 tháng 7, Angerzenko, quân nhân Ukraine bảo vệ đảo cuối cùng bị Nga bắt làm tù binh đã được trao trả và trở về nước. Trong số những người được trả tự quân do, nhân Ukraine thuộc lực lượng tấn công đường Hải không, quân, sáu quân, cũng như các binh sĩ thuộc Cục Biên phòng Nhà nước, Vệ binh quốc gia và Cảnh sát quốc gia Ukraine. Ngoài các binh sĩ và trung sĩ, các sĩ quan cũng được trả tự do. Một số binh sĩ được trả tự do đã bị bắt trong quá trình bảo vệ và bị giam giữ hơn 3 năm. Nguồn tin Ukraine cho biết, người cuối cùng trong số những tay súng bảo vệ đảo, một quân nhân thuộc Cục Biên phòng Nhà nước Ukraine, đang trở về sau thời gian bị giam cầm. Bộ chỉ huy báo cáo rằng người lớn Ukraine trẻ nhất được trả tự do vào ngày 23 tháng 7 tuổi, người lớn tuổi nhất là 66 tuổi. Tổng cộng những người Ukraine đã chiến đấu ở Donetsk, Lugansk, Kherson, Kapsumi và Chernihiv đã trở về quê hương. Phía Ukraine không công bố có bao nhiêu người đã trở về được trao đổi tù binh mới nhất này. Đồng thời, theo trưởng đoàn Nga tại các cuộc đàm phán ở Istanbul, Volodymyr Adami Medinsky, khoảng 250 người đã được trao đổi từ mỗi bên. Theo ông, đây là giai đoạn trao đổi cuối cùng trong khuôn khổ các thỏa thuận đã đạt được trước đó. Ngày 23 tháng 7, Ủy ban châu Âu đã yêu cầu Ukraine giải thích về đạo luật gây tranh cãi, trong đó thu hồi quyền tự chủ của hai cơ quan chống tham nhũng. Văn nguồn viên EU Grzilo Marcin cho biết, thượng tôn pháp luật và chống tham nhũng là những yếu tố cốt lõi của Liên minh châu Âu là quốc gia ứng viên. Ukraine kỳ vọng sẽ đáp ứng đầy đủ những tiêu chuẩn này, không thể có sự thỏa hiệp. Phát biểu đề cập được đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ký ban hành luật công tố, người do Tổng thống bổ nhiệm, quyền kiểm soát chặt chẽ đối với Cục phòng chống tham nhũng quốc gia Ukraine và Văn phòng công tố chuyên trách chống tham nhũng SAPO. Chính phủ Ukraine khẳng định luật mới sẽ giúp các cơ quan hoạt động tốt hơn, nhưng những người chỉ cho rằng bước đi này nhằm củng cố quyền lực cho ông Zelensky. Họ cũng lập luận rằng luật mới sẽ cho phép can thiệp vào các vụ án tham nhũng cấp cao. Ông Marcin nói thêm rằng Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã liên lạc với Tổng thống Zelensky về những diễn biến mới nhất. Ông cho hay bà von der Leyen đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về các điều chỉnh luật và yêu cầu chính phủ Ukraine giải thích. Ngoài bà von der Leyen, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Antonio Costa cũng bày tỏ quan ngại với ông Zelensky về đề nghị lãnh đạo Ukraine giải thích. Cùng ngày, Ngoại trưởng Đức Jan Hanno đã bày tỏ lo ngại về luật mới của Ukraine, cảnh báo rằng động thái này có thể cản trở nỗ lực nhằm gia nhập EU. Ông kỳ vọng Ukraine sẽ tiếp tục cuộc chiến chống tham nhũng. Trước đó, Ủy viên phụ trách mở rộng EU Metacosi cho rằng động thái của Ukraine là bước thụt lùi nghiêm trọng. Nhiều nghị sĩ và quan chức châu Âu đã kêu gọi đảo ngược quyết định này. Những phát biểu đánh dấu chỉ trích hiểm hoi từ EU, đồng minh chủ chốt của Ukraine từ khi xung đột bùng phát. Giữa lúc Kiev đang trong tiến trình đàm phán để gia nhập khối, các đối tác của Ukraine lo ngại luật mới sẽ làm suy yếu các cải cách chống tham nhũng, vốn là chìa khóa cho nỗ lực gia nhập EU của Kiev. Ngày 23 tháng 7, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Denis Simahan cho biết nước này đã ký các hợp đồng có tổng giá trị ACD-72 để mua UAV đánh chặn. Vũ khí được kỳ vọng sẽ khắc chế UAV cảm tử Nga. Ông nói chính phủ đang phát triển thị trường cho thiết bị bay không người lái UAV đánh chặn nội địa. 3 nhà sản xuất đã nhận được hợp đồng vào ngày 7 và chúng tôi đã có tổng cộng 4 hợp đồng với tổng giá trị hơn 3 tỷ hryvnia, tương đương khoảng ACD-72. Công nghệ này sẽ tiếp tục được mở rộng về quy mô. Quan chức này cho biết Ukraine đang đặc biệt quan tâm tới UAV đánh có khả năng đối phó máy bay không người lái UAV cảm tử tầm xa Gezon 2 của Nga. Ông nói Tổng thống Volodymyr Zelensky đã giao cho chúng tôi nhiệm vụ phát triển lĩnh vực này. Theo ông Simeon, Bộ Quốc phòng Ukraine đã thảo luận với các ngân hàng về vấn đề cho nhà sản xuất UAV vay vốn dưới sự bảo lãnh của nhà nước. Cơ quan này cũng trao đổi với các đối tác để huy động tài trợ nhằm mua UAV đánh chặn và đã đạt được những thỏa thuận sơ bộ. UAV đánh chặn được thiết kế để hạ thiết bị cùng loại của đối phương, chủ yếu bằng cách lao vào mục tiêu. Lực lượng Ukraine trên từ đầu đã sử dụng UAV nhìn thứ nhất để đối phó UAV chính xác và UAV cảm thường Anh. Tuy nhiên dòng Gezon 2 có tốc độ và độ cao hành trình lớn so với UAV đòi hỏi quân đội. Ukraine phải sử dụng những loại UAV đánh chặn đặc biệt để đối phó. Ngày 10 tháng 7, Tổng thống Zelensky cho biết có thể triển khai tới 1.000 UAV mỗi ngày để tập kích lãnh thổ nước này. Kiev có thể hạ tất cả bằng cách sử dụng UAV đánh chặn. Nhà lãnh đạo Ukraine nói, chúng tôi có thể làm được điều đó nếu các đối tác ghi nhận mọi điều mà tôi đã chia và ngân sách được phân bổ hợp lý. Không chỉ thiếu tên lửa và hệ thống phòng không, Ukraine gần đây còn gặp nhiều khó khăn. Nga đã thay đổi chiến thuật phóng UAV Gezon 2. Phi cơ hiện giờ bay lắt léo và ở độ cao lớn hơn. Ngoài tầm bắn của các tổ phòng không di động, trang bị súng máy vô hiệu hóa, một trong những phương án phòng không giá rẻ của Ukraine. UAV đánh chặn cũng được coi là lựa chọn hợp lý về mặt kinh tế, đặc biệt khi so sánh với chi phí của tên lửa phòng. Lực lượng thiết bị không người lái Ukraine cho biết đánh chặn chỉ có giá khoảng ACD-5 rẻ hơn hàng trăm lần so với tên lửa. Dù không nêu cụ thể đó là mẫu nào. Ngày 11 tháng 7, lãnh đạo cơ quan quân sự thủ đô Kiev ông Timothy Kachenko thông báo triển khai dự án phòng thủ trời quang sử dụng UAV đánh chặn nội địa để bảo vệ thành phố khỏi UAV Nga. Dự án sẽ được phân bổ 6,ACD-2 để mua trang thiết bị, xây dựng trung tâm huấn luyện phi công, điều khiển UAV đánh chặn, thành lập thêm tổ phòng không di động trực chiến ở thủ đô Kiev và khu vực xung quanh. Ngày 14 tháng 7, Giám đốc Cơ quan Mua sắm Quốc phòng Ukraine Gumudalak cho biết họ đã ký hợp đồng mua hàng UAV đánh chặn.
Mới đây, Thủ tướng Đức Friedrich Merz đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Pháp Macron khi ở thăm Berlin. Cuộc hội đàm của hai nhà lãnh đạo nhằm xác định lập trường thống nhất trong các vấn đề quan trọng của khu vực và thế giới. Đây là chuyến thăm Đức đầu tiên của nhà lãnh đạo Pháp kể từ khi chính phủ của ông lên nắm quyền vào đầu tháng 5 vừa qua. Phát biểu tại bữa tối làm việc ở thủ đô Berlin, Thủ tướng Merz cho biết, chúng tôi xây dựng quan hệ trên nền tảng của tình hữu nghị Pháp-Đức gắn bó đã được phát triển qua nhiều thời kỳ. Cả hai chúng tôi đều cảm thấy có nghĩa vụ phải tiếp tục nỗ lực trong những năm tới. Về phần mình, Tổng thống Pháp nhấn mạnh đến tình hữu nghị giữa ông và Đức cũng như quan hệ giữa hai nước. Ông mong muốn hai bên cùng thúc đẩy các chương trình song phương và châu Âu. Ông Macron nói, sự hội tụ song phương dù về quốc phòng, an ninh, chuyển đổi năng lượng hay công nghệ, trí tuệ nhân tạo và lượng tử đều là yếu tố then chốt để đạt được hiệu quả và sự hợp tác. Bên cạnh đó, hai nhà lãnh đạo cũng thảo luận về tranh chấp thương mại giữa Liên minh châu Âu, EU và Mỹ trong bối cảnh Tổng thống Donald Trump đe dọa áp thuế 30% đối với hàng hóa nhập khẩu từ EU kể từ ngày 1 tháng 8. Thủ tướng Merz cho biết sẽ sớm có các quyết định liên quan tới thỏa thuận thuế quan giữa EU và Mỹ. Sau cuộc hội đàm, người phát ngôn của Thủ tướng Đức cho biết hai nhà lãnh đạo cũng đã nhấn mạnh tầm nhìn chung về tiến trình đàm phán thuế quan giữa Berlin và Washington. Hai bên nhất trí bảo lưu quyền sử dụng các chính sách thương mại khác nếu đàm phán bại bại, đồng thời sẵn sàng xây dựng thêm các biện pháp mới. Bên cạnh đó, hai bên cũng mong muốn tăng cường hợp tác trên mọi cấp độ. Cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo Đức-Pháp diễn ra trong bối cảnh EU đang đối mặt với hàng loạt thách thức địa chính trị và kinh tế, bao gồm xung đột thương mại với Mỹ và cuộc xung đột kéo dài giữa Nga và Ukraine, bên cạnh nhiều thách thức khác. Ngày 24 tháng 7, nhóm công tố viên đặc biệt điều tra vụ hành thiết quân luật đêm 3 tháng 12 năm ngoái đã tiến hành khám xét 3 địa điểm, trong đó có nhà riêng của cựu Thủ tướng Hàn Đốc-soo. Cuộc khám xét được tiến hành 22 ngày sau khi ông trình diện điều tra theo lệnh triệu tập hồi đầu tháng. Cựu Thủ tướng Hàn Đốc-soo bị nghi ngờ đã tham gia và làm trước kế hoạch ban bố thiết quân luật của cựu Tổng thống Gan dân đặc biệt. Ông Han còn bị nghi ngờ đã cùng với ông Dân thảo lại sắc lệnh thiết quân luật sau khi vụ việc đã xảy ra, nhằm che đậy những lỗ hổng pháp lý cho dù đã tiêu hủy văn bản này. Ngoài ra, cựu Thủ tướng Han cũng bị tình nghi là đã khai tại phiên điều trần ở Quốc hội. Trong phiên điều trần này, ông Han nói ông không hề hay biết về sắc lệnh thiết quân luật. Dự kiến nhóm công tố viên đặc biệt sẽ tiếp tục triệu tập ông Han sau khi phân tích xong những vật chứng thu được từ quá trình khám xét. Trong khi đó, cựu Tổng thống Gan Sak-yeol không tham dự phiên tòa ngày 2 tòa án Trung tâm Seoul. Đây là lần thứ 3 ông vắng mặt liên tiếp với lý do sức khỏe kém. Tòa án cho biết vì ông Yoon liên tục không xuất hiện nên sẽ phải bắt đầu tiến hành điều tra. Theo Bộ luật tố tụng hình sự và các quy định tố tụng hình sự, nhóm công tố viên đặc biệt cho biết sẽ yêu cầu tòa án ban hành lệnh triệu tập cựu Tổng thống Yoon vì đã vắng mặt 3 lần liên tiếp. Trong khi đó, nhóm luật sư của ông Yoon cho biết của họ vắng mặt một phần là do những nghi vấn về tính hợp pháp của nhóm công tố viên, đặc biệt do công tố viên Cho Yeon Sak dẫn đầu trong việc tiếp quản cáo trạng của bên công tố đối với cựu Tổng thống. Hiện ông Jeon đang bị tạm giam tại trạm giam Seoul ở Uiyeong, phía nam thủ đô. Hôm 19 tháng 7, ông bị nhóm công tố viên đặc biệt tiếp tục truy tố với các cáo buộc lạm dụng quyền lực và cản trở thực thi pháp luật liên quan tới lệnh thiết quân luật. Đây là lần thứ 3 ông Jeon bị truy tố theo lệnh giam giữ sau các lần trước vào tháng 1 và tháng 3 năm nay. Theo truyền thông phương Tây, Thứ trưởng Ngoại giao Azan Qesem Ghazi-Babadi cho biết Azan đang cân nhắc khả năng rút khỏi hiệp ước vũ khí hạt nhân trong bối cảnh căng thẳng leo thang với phương Tây, đặc biệt sau các cuộc tấn công của ICJ nhằm vào các cơ sở hạt nhân của nước này. Theo ông Ghazi-Babadi, DT đang đứng trước một quyết định then chốt, mặc dù phải đối mặt với áp lực nội bộ đáng kể đòi rút khỏi hiệp ước, đặc biệt sau các cuộc tấn công của ICJ và Mỹ vào các cơ sở hạt nhân của Azan. Chính phủ nước này vẫn kiên định tuân thủ các cam kết quốc tế. Tuy nhiên, ông Ghazi-Babadi nhấn mạnh rằng Azan sẽ không thể tiếp tục kiềm chế nếu các nước châu Âu trong nhóm M3 gồm Đức, Pháp và Anh kích hoạt cơ chế khôi phục các lệnh trừng phạt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ông cảnh báo nếu họ kích hoạt Azan sẽ không đứng yên. Chúng tôi sẽ đáp trả, chúng tôi buộc phải phản ứng. Thứ trưởng Azan khẳng định nhóm M3 không có quyền đơn phương kích hoạt các biện pháp trừng phạt và kêu gọi các nước này không phối hợp lập trường với Mỹ. Ông cho biết Tehran sẽ tham dự một cuộc gặp với nhóm này trong thời gian tới, đồng thời nhấn mạnh sự phản đối của cả Trung Quốc và Nga đối với việc lạm dụng cơ chế trừng phạt và cả Tehran, Bắc Kinh và Moscow với tư cách là các bên tham gia thỏa thuận hạt nhân lịch sử hồi năm 2015 sẽ phối hợp lập trường và đưa ra quan điểm chung về vấn đề này. Bên cạnh đó, Azan cũng bày tỏ thiện chí sẵn sàng khởi động lại đàm phán với Washington, song cảnh báo Mỹ không nên lợi dụng con đường ngoại giao để che đậy cho các kế hoạch tấn công quân sự tiềm tàng. Hãng tin Yonhap ngày 24 tháng 7 dẫn thông báo từ Bộ Tài chính Hàn Quốc đàm phán thương mại cấp cao giữa Hàn Quốc và Mỹ dự kiến diễn ra vào cuối tuần này tại Washington đã bị hoãn do lịch trình đột xuất của Bộ trưởng Tài chính Mỹ Scott Bessent. Cuộc đối thoại kinh tế cấp cao theo cơ chế hai dấu ban đầu được ấn định vào ngày 25 tháng 7 với sự tham gia của Bộ trưởng Tài chính Hàn Quốc và Bộ trưởng Thương mại Gil Hang Câu cùng với ông Bessent và đại diện thương mại Mỹ Jameson. Cuộc gặp được xem là bước quan trọng trước thời hạn Washington đưa ra về việc áp mức thủy quan mới. Vào ngày 1 tháng 8 phát biểu tại họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hàn Quốc Kang Dong Kiều nhấn mạnh phiên Mỹ mong muốn có thể tổ chức lại các cuộc gặp
giữa lãnh đạo hai nước trong thời gian sớm nhất. Động thái này diễn ra trong bối cảnh căng thẳng thương mại gia tăng khi Mỹ chuẩn bị áp mức điều ứng 25% đối với hàng hóa Hàn Quốc kể từ ngày 1 tháng 8, trong đó có các mặt hàng then chốt như ô tô và thép. Biện pháp thuế này vốn đã được Tổng thống Mỹ chấp ký quyết định vào ngày 9 tháng 4, sau đó tạm hoãn 90 ngày để tạo điều kiện cho đàm phán và tiếp tục gia hạn. Tuy nhiên, thời hạn mới vào đầu tháng 8 đang gây sức ép lớn đối với phía Hàn Quốc, nhất là sau khi đạt được một thỏa thuận thương mại lớn với Nhật Bản. Theo tuyên bố gần đây của ông Trump, Tokyo đã đồng ý giảm thủy đối ứng từ 25% xuống còn 15%. Điều lại phải gia tăng tiếp cận thị trường Mỹ đối với các sản phẩm nông nghiệp và công nghiệp với cam kết đầu tư trị giá 550 tỷ đô la Mỹ. Việc đạt được thỏa thuận với Nhật Bản được cho là tạo thêm áp lực đối với Seoul trong tiến trình đàm phán sắp tới.